Bạn có thể làm được điều đó. Tại sao không xem một tập phim Windon Cecil để thỏa mãn cơn thèm ăn và giúp bạn ngủ ngon? Anh ấy là người bạn tâm giao của những người bị mất ngủ vào ban đêm. Những người bảo vệ chống an ninh đứng dậy và nấu một bát mì ăn liền. Được rồi, phiên vô nghĩa kết thúc ở đây. Hãy giữ điện thoại của chúng ta ở mức pin dưới 60%. Đặt chân phải lên trên chân trái. Đi thẳng đến câu chuyện trước khi đi ngủ hôm nay. Một bà mẹ Trung Quốc thích ăn một mình. Chỉ vì tôi đã mua 13 tệ hạt dưa và không trả tiền. Một mình trong rừng sâu bên ngoài thành phố. Ăn một mình. Một người có thể làm được điều đó. Vì vậy, ngoài trời này, các nguyên liệu nấu ăn hiện đã có sẵn. Han đầu tiên thắp sáng bếp lò một cách đẹp đẽ. Việc chế biến thực phẩm bắt đầu. Dưới bầu trời xanh, đàn ông bận rộn trong hoang dã. Một công ty có thể làm được điều đó. Chiên cho đến khi ăn kèm với hành tây thái nhỏ. Một người đàn ông có nhiều năm kinh nghiệm ăn một mình. Trước khi nướng thịt, đầu tiên là một nồi nước sốt. Bạn có thể làm được điều đó không? Có vẻ như hiện tại là vậy. Thái ra gà rán thành từng miếng nhỏ rồi cho vào chảo. Để tăng cường hương vị ban đầu của thịt gà, với nước chấm đã chuẩn bị, Dăm Bông bắt đầu ướp hơn chục chiếc đùi gà. Tiêu, bột thì là rắc lên thớt. Với phương pháp khéo léo của nó, phủ gia vị lên đùi gà. Sau đó thêm một lát thịt ba chỉ mỏng, để tăng thêm hương vị cho món nướng. Người đàn ông đặt chân gà chế biến, cố định trên thanh gỗ, trang trí với thịt ba chỉ lợn. Hình dáng của chân gà đã được cải thiện đáng kể. Vào thời điểm này, bạn có thể làm điều đó không? Dăm Bông cố định chân gà, bếp nướng. Dưới tác động của nhiệt độ cao, kích thích nước của chân gà, thịt ba chỉ lợn đã được nướng và thay đổi một lần. Lúc này, tôi vô tình dụng lá phong, nước bọt của Lin, khi đùi gà được nướng cho đến khi da có màu vàng nâu. Công ty có thể làm được điều đó. Bất kể màu sắc, hương vị đã được cải thiện rất nhiều. Nhưng đứa trẻ có thể bám chặt vào nơi này. Tôi không biết bạn có đói không? Dù sao thì tôi cũng đói rồi. Dăm Bông cầm đùi gà nướng, tự tin khoe tài nấu nướng của mình. Nhúng vào nước sốt trong nồi. Dưới bầu trời xanh và những đám mây trắng, dưới ánh sáng ấm áp của bếp lò, tôi đã ăn phải thức ăn độc hại. Bạn có thể làm được điều đó không? Một chuyên gia sinh tồn trong vùng hoang dã. Thực ra anh ấy đã mua hạt dưa trị giá 13 nhân dân tệ. Nhưng Đại Trang là một người đặc biệt. Một tay trả tiền, tay kia lấy hàng. Chỉ vì có quá nhiều người ở nhà mở miệng biểu tình. Mua 2 miếng bít tết không thể thỏa mãn được nhiều người như vậy. Vì vậy, ông đã đưa gia đình mình đến khu rừng. Anh ta bắt đầu hành trình ăn thực phẩm độc hại ở nơi hoang dã. Bạn có thể làm được điều đó không? Dán tấm vải chống mưa mà bạn mang theo vào đó. Dựng một chiếc lều cắm trại đơn giản. Dưới sự che chở của lều trại, bạn có thể thoải mái ăn bít tết. Đừng lo lắng về việc bị phát hiện. Trước khi nấu bít tết, bạn cần giải quyết vấn đề bếp. Đại Tráng dùng cưa để chặt cây. Mượn một cái cọc gỗ, chạy mang về. Công ty cung cấp dịch vụ hỗ trợ. Các lỗ khoan ở bên cạnh giống như bạn có thể làm điều đó. Đại Tráng nằm trên mặt đất, thổi vào trong lỗ. Chẳng mấy chốc bếp đã cháy đủ mạnh. Người đàn ông đang đun nóng dầu trong chảo, lấy ra 2 miếng bít tết duy nhất, chiên trong chảo cho đến khi bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Thêm một ít cà chua bi để tăng thêm hương vị. Bánh mì.
Hấp thụ dầu. Đại tráng dùng ngọn lửa nung nóng diều. Cho bánh mì và thịt bò vào nồi. Đặt trên diều theo thứ tự. Kết hợp thành một bộ burger ngon tuyệt. Chặt nó bằng diều. Bạn có thể ngồi bên bếp lò, quay lưng lại với chiếc lều đã che chở cho anh. Ăn nó một cách ngon lành. Sau bữa tối, đừng quên uống một tách trà nóng nhé. Một loại thực phẩm độc hại hoang dã dễ chịu. Bạn có thể làm điều đó không? Lấp đầy cái bụng trống rỗng. Tôi đã mua hạt dưa giá 13 nhân dân tệ. Cơn gió không trả tiền vẫn đang thổi. Hang của Tao Gian cảm thấy có chút tội lỗi. Vì vậy, tôi vẫn còn ở nơi hoang dã, nấu ăn một mình. Hôm nay tôi đã mua được 2 miếng bít tết tomahawk khổng lồ. Treo bít tết lên cây trước khi nấu. Hấp thụ một số tinh chất mưa, làm cho nó có vị ngon hơn. Sau đó, ông thắp một bó bùa may mắn bên bờ sông. Con gấu đã bắt đầu cuộc kiếm ăn hoang dã này. Ham đứng cạnh tảng đá. Nguyên liệu tươi trên thớt. Những đường cắt mịn màng như lụa. Bạn có thể làm được điều đó không? Thật khó để đạt được độ cao như vậy. Trong khi chuẩn bị thức ăn, bầu trời đẹp. Trời bắt đầu mưa nhẹ. Trong vùng hoang dã xanh tươi, người đàn ông đang bận vẫy những hạt đậu trong tay. Đun nóng dầu trong chảo. Cho rau đã cắt nhỏ vào nồi và xào trên lửa lớn. Đồng thời, cắt khoai tây chưa cắt thành sợi. Xào đều trong chảo. Tỏi, bất kể là loại rau gì, tỷ lệ xuất hiện rất cao. Dâm bông đổ các món ăn kèm xào vào bát. Hãy lắng nghe sự sửa lỗi của trẻ em. Thay thế thịt ba chỉ lợn bằng thịt xông khói. Công ty cung cấp dịch vụ hỗ trợ. Sau đó đổ các món ăn kèm đã chiên vào. Cuối cùng, gói nó bằng thịt xông khói treo trên mép nồi. Sau khi ướp xong, bạn có thể cho vào nồi và đun nhỏ lửa. Ham không bao giờ nhàn rỗi, vì đó là bữa ăn hoang dã. Khi đó bạn phải ăn nhiều hơn. Bắt đầu chuẩn bị cho khóa học thứ 2. Cắt nhỏ hành lá và rau mùi đã thái nhỏ và để riêng. Thêm hạt tiêu và hồi vào format qua đêm và trộn thành hỗn hợp sệt. Hình ảnh của bạn đã đến lúc ra mắt. Đầu tiên, dăm bông sắc dầu vào miếng bít tết. Rắc muối hạt và trà đều để món ăn có vị ngon. Sau khi ướp, đặt lên phiến đá và để ráo nước. Bạn có thể làm điều đó. Bít tết đang xèo xèo. Phản ứng uy lắc. Nó làm cho miếng bít tết trông hấp dẫn hơn. Thịt nguội phết một lớp phô mai lên miếng bít tết. Hãy để 2 miếng bít tết tiến thêm một bước nữa trên cây xào trần. Cắt thịt bò nướng trên thớt. Những chiếc xương được đưa cho con chó bên cạnh. Cắt thịt bò bằng dao. Vào thời điểm này, một món ngon khác cũng được phục vụ. Thịt xông khói nướng được cắt đôi bằng dao. Bạn có thể làm điều đó không? Dù sao thì điều đó cũng khiến tôi cảm thấy đau khổ. Han đang ngồi giữa bãi cỏ xanh với bầu trời xanh, mây trắng. Hãy bắt đầu thưởng thức những món ăn ngon mà anh ấy nấu bằng cả trái tim. Bít tết tái vừa với nước chấm. Bạn có thể làm điều đó. Thỏa mãn vị giác của bạn. Anh chàng già tuyệt vời này được gọi là Diva. Tôi thích sử dụng xong chảo từ khi còn nhỏ. Có được kỹ năng nấu ăn tốt. Bất cứ khi nào rảnh rỗi, tôi sẽ đi đến nơi hoang dã để ăn một mình. Bạn có thể làm điều đó. Sau đó trong đã bị đốt cháy, tạo khung lò trên ngọn lửa đã carbon hóa. Một người có thể làm được điều đó. Mục đích chính của nó là làm đá, hấp thụ nhiệt từ lửa than để đạt được mục đích nấu ăn của mình. Chờ đá nóng lên, dựa vào một cái cây và uống một ly nước. Nhiệt độ cao của lửa than nhanh chóng thiêu cháy đá thành màu đen. Tiêu lấy ra một miếng bít tết mềm, chiên trên đá. Nước thịt bò tràn ra ngoài khi nhiệt độ cao. Người đàn ông liên tục lật miếng bít tết. Hãy để nó truyền cảm hứng cho một hương thơm quyến rũ trên đá. Khi mọi miếng bít tết đều đổi màu,
Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Sẽ không chiên. Mất mát trong quá trình. Diva rót một chai nước có ga vào đá. Ngọn lửa tức thời kết hợp với hương thơm của đồ uống, nhanh chóng thẩm thấu vào sợi thịt bò. Đừng nói là ông già này thực sự biết ăn. Bạn có thể làm điều đó. Tôi chỉ có thể nói rằng người mạnh mẽ không bao giờ phàn nàn về môi trường. Bạn có thể làm được điều đó. Diva đặt một cái nồi nấu ăn lên trên tảng đá, cho thịt bò đã chiên vào chảo. Sau đó đổ than vào nắp nồi. Sử dụng nhiệt độ trên và dưới để ninh thịt bò cho đến khi chín tái. Cùng lúc đó, đun nóng dầu trong chảo trên lửa than. Chiên một vài miếng bánh mì. Lấy bánh mì chiên giòn ra và để sang một bên. Bít tết đã ra khỏi nồi. Cắt một miếng thịt bò mọng nước. Với bánh mì lớn, khoảnh khắc khó chịu nơi hoang dã bắt đầu. Ham là người có nhiều tấm lòng, và ông cũng là người có nhiều tấm lòng. Chỉ vì tôi quen ăn đồ ăn có độc. Vì vậy, bạn có thể ăn ở bất cứ nơi đâu. Ham đã chọn một nơi cắm trại an toàn trong rừng. Đầu tiên, chúng tôi thu thập một số cử nhân ngành gỗ. 4 hình nón gỗ được chặt bằng rìu. Tổ hợp dầm được treo vào đất. Đặt các que thẳng hàng lên trên, kết hợp thành một chiếc bàn gỗ vuông. Bên cạnh nó là một giá đơn giản, chỉ đủ để treo nồi sắt lên để đun nước và nấu ăn. Bạn có thể làm được điều đó. Sau khi cắt, bỏ sang một bên và nấu trong nồi ở lửa nhỏ. Vì nó đang nấu thức ăn, món ăn kèm là không thể thiếu. Ham trong khu rừng yên tĩnh. Vậy giao nhà bếp. Chuẩn bị hành lá, rau mùi và tỏi băm nhỏ. Chanh và thảo mộc để làm nước sốt. Cho vào tách trà có phô mai. Sau đó thêm nhiều mật ong. Đun chảy nó trên lửa than. Sau khi nước sốt mật ong tan chảy, áp dụng trên gà sạch. Dâm bông chuẩn bị nướng gà trên than. Và rất nhiều, mật ong có thể làm cho món gà nướng trông ngon hơn. Để toàn bộ con gà được làm nóng từ mọi phía. Bạn có thể làm điều đó. Kéo căng toàn bộ con gà, cho vào nồi và bắt đầu rang chậm. Trong thời gian này, rượu nấu ăn được thêm vào để khử mùi tanh và tăng hương vị. Ham liên tục đổ súp từ nồi ra. Đổ nước sốt lên gà. Hãy để nó nếm thử đầy đủ. Đang chờ gà quay ra khỏi nồi. Khoai tây luộc mềm Ham nghiên chiên nhanh. Rắc hạt tiêu. Mì thì là chiên vàng khoai tây. Ăn kèm với cà chua nêm nhẹ. Đây là bữa ăn chính của anh ấy hôm nay. Mùi thơm của gà nướng trên giá. Người đàn ông đặt nó lên thớt. Tôi chỉ ăn kết hợp thịt và rau. Bạn có thể làm điều đó. Vua của người chơi hoặc vua của đối phương, không xe, không nhà. Tôi sẽ không lo lắng về vợ tôi vào lúc nửa đêm. Bất cứ khi nào có thời gian, tôi sẽ đến nơi hoang dã để nấu những món ăn ngon. Phương pháp nấu ăn thông thường của anh ấy là dùng lửa. Đặt vỉ nướng lên lửa. Đun nóng đá trên lửa than. Trong lúc chờ đợi sưởi ấm, tôi cũng đi câu cá ở sông. Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Sớm thôi một con cá sẽ cắn câu. Diva hào hứng khoe dáng trước ống kính. Chờ cho đến khi đá, khối than được nung ở nhiệt độ cao và đổi màu. Hình ảnh của bạn. Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Bên cạnh những ngọn núi xanh và làn nước trong công ty đang phát triển. Thêm một ít trái cây trà vào lửa. Bắt đầu làm bít tết. Đá đen cháy. Có vẻ hơi khô. Diva cắt mỡ ra khỏi miếng bít tết. Sử dụng mỡ để làm cho đá mịn. Tảng đá phẳng nhanh chóng trở nên nóng. Người đàn ông đặt bít tết vào đó. Bít tết đang sôi ở nhiệt độ cao. Diva liên tục đánh bằng dao nhà bếp.
cho phép nó nóng đều. Sắp tới là diều chiến. Màu sắc, mỡ rơi xuống làm nồi nóng cháy dữ dội hơn. Công việc kinh doanh. Bít tết Tomahawk đứng thẳng ở giữa tảng đá, giống như một anh hùng đơn độc, đang chờ đợi một cuộc chiến dữ dội với kẻ thù. Chẳng mấy chốc trời đã tối. Bít tết đã sẵn sàng để phục vụ. Y vừa cắt miếng bít tết ngon lành. Anh ấy bắt đầu cuộc sống hoang dã của riêng mình một cách nhàn nhã. Không phù hợp. Nếu bạn không có thời gian, cuộn thịt bò đông lạnh, Diva lại xuất hiện trong rừng rậm, mang theo một chiếc hộp lớn. Con đường bị chặn bởi một con quai đỏ lớn. Vì vậy, tôi bắt đầu đan một cái bếp bên cạnh nó, chuẩn bị dùng con quai lớn này làm bữa ăn của mình. Băng vào đầu mùa xuân đã bắt đầu tan. Evan nằm cẩn thận trên băng, mang con quai vào bờ. Một con quai hoàng đế lớn như vậy đã được ông già của mình bắt gặp. Nếu nó không được sắp xếp trước, tôi đã ăn hết chân qua. Vào thời điểm này, bạn có thể làm điều đó không? Ebony Onwenenier, Uenmo, Vương Đức Phát, sau đây gọi là Vương Đức Phát. Một người đam mê cắm trại trên tuyết. Ngay khi bạn có thời gian, chúng ta sẽ lái xe đến khu cắm trại ở phía bắc của khu rừng. Vượt qua tuyết rơi dày đặc. Hãy đến để cắm trại tuyết thật vui vẻ. Tất nhiên, anh ấy còn đi cùng với tiểu vương Đức Pháp. Chọn một khu vực bằng phẳng mở. Tránh xa những cây lớn là một lựa chọn tốt. Nó ngăn không cho cành cây bị tuyết đè bẹp. Công việc kinh doanh. Đang dọn một cái hố trên tuyết để dựng lều. Kích thước của không gian mở chỉ là để bạn có thể đặt lều cắm trại mà bạn mang theo. Trải ra, xây dựng một cái lều khác với xây dựng một bức tường. Điều đó có nghĩa là đậu phộng chỉ là một miếng bánh. Hơn nữa, lều của Vương Đức Pháp còn có thể bơm hơi. Bạn có thể làm điều đó, làm mát nhanh chóng trong tuyết. Công việc kinh doanh. Ngăn chặn gió mạnh biến lều thành diều. Nó cũng có thể làm cho nó ổn định hơn. Diva ở đây, anh ấy đang vui vẻ loay hoay với các nguyên liệu của mình. Vui vẻ như một đứa trẻ. Nằm trên mặt đất, gõ vào đầu con qua. Cố gắng đánh thức anh ấy dậy hoặc bảo anh ấy bắt đầu. Diva dùng vũ lực bẻ gãy chân qua. Xin hãy đứng sang một bên. Vào thời điểm này, bạn có thể làm điều đó. Vì vậy, người đàn ông đã đến một cái cây với một cái cưa. Cưa một tấm ván dày. Gulu khó khăn lắm mới quay lại bếp. Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Những gì bạn có thể làm được? Khói không còn dày như trước nữa. Diva đặt một cái nồi sắt lớn lên bếp. Đun nóng dầu trong chảo. Sau khi tất cả bơ trong chảo đã tan chảy, thêm hương thảo để tăng hương vị. Sau đó cho càng qua vào nồi. Thêm một túi mì và đun nhỏ lửa. Cuối cùng, thêm một chút muối. Trong khi chờ thức ăn ra khỏi nồi, Diva ngồi sang một bên và nói chuyện một mình. Bạn có thể làm được điều đó. Bởi vì tuyết rơi dày như một con đường. Một lớp tuyết dày nhanh chóng rơi xuống lều. May mắn thay, lều đã được dựng lên. Vương Đức Phát bước vào lều. Một chiếc giường lớn nhỏ đã được xây dựng. Bạn có thể làm được điều đó. Để tăng nhiệt độ trong nhà, lò sưởi đã được lắp đặt.
Công việc kinh doanh. Với ngọn lửa đang cháy trong lò sưởi, nhiệt độ trong nhà được cải thiện. Đã đến lúc show đi tỏa sáng. Có một cơn bão dữ dội ở bên ngoài, tuyết rơi dày. Tiểu Địch đang ngủ chưa ấm áp và thoải mái trên giường. Vương Đức Phác, bạn có thể làm điều đó. Mặc dù các cơ sở vật chất nằm trong một cái lều trồng tuyết, bạn có thể làm được điều đó. Có đầy đủ mọi thứ bạn cần. Giống như ở nhà như một cái lều. Mọi thứ đều được sắp xếp bên trong. Bạn có thể làm điều đó. Ngồi trong một chiếc lều ấm cúng. Tôi có em trai tôi bên cạnh. Cùng nhau chia sẻ những món ăn ngon. Hãy quay trở lại thành phố hoang dã Diva. Khi thức ăn trong nồi tỏa ra mùi thơm hấp dẫn, bạn có thể làm được điều đó. Tôi tự phục vụ mình một miếng nữa. Những người có thể tinh tế trong vùng hoang dã không bao giờ thỏa hiệp. Làm sao chúng ta có thể ăn nếu không có bàn ăn? So sánh, tôi lấy một khối băng lớn từ sông để dùng làm bàn ăn. Đặt những món ngon một cách gọn gàng lên đó. Con qua nấu chín có màu đỏ tươi, mọng nước. Người đàn ông đã đập vỡ thiết bị bằng dao. Thịt qua mềm và có độ đàn hồi cao, có nhiều sợi riêng biệt. Diva ngồi ở chiếc bàn ăn đặc biệt này, bắt đầu thưởng thức bữa ăn hoang dã này. Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Đi qua lặng lẽ. Chẳng mấy chốc trời đã tối. Vương Đức Phác bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Bít tết tươi chiên trong dầu. Các thành phần cao cấp thường chỉ cần nấu đơn giản. Không cần quá nhiều chuông và còi. Sau khi bít tết được chiên xong, một bát cơm được nấu chín. Cắt thịt bò thành từng miếng. Rắc hành lá thái nhỏ vào cơm trong nồi. Sau đó lấy miếng thịt bò đã cắt ra khỏi chảo, khắc vào một quả trứng ngu ngốc. Cuối cùng, đổ một bát nước sốt linh hồn. Mùi vị nhỏ xuất hiện sau khi cào. Vương Đức Phác ngồi trong gian lò sưởi ấm áp. Đã đến lúc anh ấy thể hiện với người hâm mộ của mình. Cơm trộn thịt bò, ăn kèm với kim chi củ cải giòn ngọt. Ta ăn 5 báu vật và 6 báu vật. Sau bữa ăn đầy đủ, người đàn ông mang ánh sáng tâm trạng ở cửa trở lại ngôi nhà. Thêm đủ củi vào lò sưởi để dùng suốt đêm. Lên giường ấm áp. Đã ngủ ngon lành. Trên núi vào đầu mùa xuân, vẫn còn phủ đầy tuyết dày. Danny, người luôn là một kẻ cô độc. Chỉ vì tôi đã lâu không ăn một bữa thịt lớn. Tôi vô tình cắn phải lưỡi khi đang ăn. Bạn có thể làm được điều đó không? Tự làm bữa ăn độc dược hoang dã của riêng bạn. Danny chọn cắm trại dưới một tảng đá lớn. Nó có thể chặn gió mà không bị người khác phát hiện. Khi anh ấy uống thuốc độc ở đây, công việc kinh doanh, gỗ tạo ra lửa, nấu ăn trong tuyết. Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Sau đó sử dụng mồi nụ và bày bếp đơn giản. Bạn có thể đun sôi nước và nấu ăn. Một công ty có thể làm được điều đó. Hãy chuẩn bị thật tốt cho việc nấu nướng. Kết hợp với tỏi băm và tỏi băm nhỏ. Trộn đều và để sang một bên. Đầu tiên, chúng ta hãy giới thiệu nhân vật chính của ngày hôm nay. 2 chiếc xỉu chiến dày 3 cm. Để dễ dàng nếm thử, đầu tiên thay dao cắt hoa. Sau đó dùng muối thô để mật sắc miếng bít tết. Vẻ ngoài của một quý ông cũng như vậy. Mặt sau cũng cần được chăm sóc. Đang đợi thịt bò ướp. Một công ty có thể làm được điều đó. 2 chữ đinh vô tâm được treo trên đó. Một công cụ hỗ trợ, thuận tiện cho anh ta khi chiết xuất bằng cách nấu sau. Sau khi xử lý đúng cách, đặt những đống củi đã chặt vào lửa và châm lửa. Danny sẽ nướng bít tết trên một cái gọc đang cháy. Bạn có thể làm được điều đó.
Lò sưởi được xây bằng đá. Sau đó đặt miếng thịt bò đã ướp lên bếp. Nửa còn lại của cọc cháy. Đậy miếng bít tết bên dưới. Để miếng bít tết nóng lên ở mặt sau. Đống gỗ đã cháy đến tận bề mặt. Trắng xám. Bít tết xèo xèo dưới nhiệt độ cao. Đây là phản ứng Mê lắc tại một buổi hòa nhạc. Chất đạm, âm thanh có chất lượng và đường chảy ra ở nhiệt độ cao. Một người đàn ông đang nướng bít tết. Làm nóng bánh mì trên lửa than. Có vẻ như ông già này có khẩu vị tốt. 2 miếng bít tết lớn với món chính. Tôi đã uống một ly bên đống lửa than. Sau khi uống trà nóng, Danny bắt đầu chuẩn bị các món ăn kèm. Rau tươi thái nhỏ trong bát. Sự kết hợp đầy màu sắc trông rất hấp dẫn. Bít tết chuyển sang màu kê dâm mân dưới ngọn lửa than. Công việc kinh doanh. Phết lên bít tết, làm cho món bít tết có hương vị đậm đà hơn. Ngọn lửa than cháy trông thật nồng nàn. Thực sự là khá khó chịu. Khoảnh khắc tôi mở nó ra lần nữa, màu sắc của miếng bít tết đã ngon đến chảy nước miếng. Nhưng bạn đặt mặt nạ miệng nướng lên bánh kết. Bít tết tiếp tục được làm nóng ở nhiệt độ cao. Bạn có thể làm điều đó một cách dễ dàng. Người đàn ông cắt nó bằng dao. Thịt bò đã được nướng trong thời gian dài và đã bị giã ra khỏi xương. Bọng nước, các sợi riêng biệt. Nó thực sự làm tôi đói. Danny dựa vào tảng đá, trên đỉnh những ngọn núi phủ tuyết tuyệt đẹp, thưởng thức bữa tối thịt bò. Vợ chồng taxi là một cặp đôi rất yêu thương nhau. Bạn có thể làm điều đó. Mặc dù tôi không đồng ý với trường học của con gái tôi, nhưng con gái tôi vẫn đi học. Cặp đôi không có gì để làm. Vì vậy, tôi lái xe đến một hồ nước nhỏ để thử nghiệm. Vừa mới có được chiếc thuyền nhỏ, với sân thượng bơm hơi, cắm trại trên mặt nước ngay giữa hồ. Trên hồ lấp lánh, có thể tận hưởng một thế giới dành cho hai người. Chiếc thuyền thứ hai được neo ở giữa hồ, bắt đầu dựng ghế ngồi trên sân hiên. Chiếc thuyền trông không lớn lắm. Thực ra, nó rất nhỏ. Nhỏ nhưng đầy đủ. Có sẵn tất cả các loại hoạt động cắm trại. Một cặp đôi cắm trại ngoài trời quanh năm. Một người có thể làm được điều đó. Khu cắm trại, ngồi thoải mái trên thuyền, trò chuyện và cười đùa trong khi ngắm bầu trời xanh. Quay cà phê say tay. Những khoảnh khắc vui vẻ đã sớm đến vào buổi tối. 2 tách cà phê say bằng tay cũng đã sẵn sàng. Gia đình Thin đến sân thượng nổi, uống cà phê trong khi ngắm hoàng hôn tuyệt đẹp. Một buổi cắm trại dưới nước thật thú vị. Tôi bị say xe và tôi chỉ cảm thấy chóng mặt khi nhìn thấy điều này. Cắm trại dưới nước vui vẻ và thư giãn. Nó kết thúc bằng tiếng cười của Ti đang câu cá. Ha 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 không. Ha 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 ha. Ở một ngôi làng nhỏ giữa sông Azerbaijan, Charlie, sân nhà người phụ nữ phủ đầy tuyết dày. Charlie vừa mới thức dậy. Khi đến sân, tôi bắt đầu bận rộn. Lần đầu tiên anh ấy đến máy ở sân sau, dọn tuyết trên đường. Một con gà mái vừa đẻ một quả trứng, cũng kêu cục tác. Cặp đôi này có sự phân chia lao động rõ ràng. Mỗi người đều bận rộn với linh hồn trong tay mình. Charlie di chuyển một con ngựa ra khỏi chuồng lừa, chuẩn bị thức ăn dồi dào cho nó. Tuyết rơi dày, tiếng gà gáy và tiếng chó bay tạo nên bản giao hưởng của vùng nông thôn. Sân nhà cũng trở nên náo nhiệt vì niềm vui. Vợ tôi bắt đầu chuẩn bị bữa trưa, khéo léo cắt toàn bộ con gà thành từng miếng, đặt sang một bên. Trà được thắp sáng bằng cách đổ than vào bếp. Sau đó đun nóng dầu trong chảo. Cho thịt gà đã băm nhỏ vào chảo và chiên ở lửa lớn.
đổ các món ăn kèm có hương vị vào. Tất nhiên cà chua cũng rất cần thiết. Vợ tôi đang bận rộn ở bếp. Tôi dùng trứng và một bát bột mì lớn. Ấm trà để chuẩn bị bánh kết. Các công cụ đã được chuẩn bị trước. Cắt bột đã nhào bằng dao. Công việc kinh doanh. Đặt lên cân bánh kết và nướng chậm ở lửa nhỏ. Charlie đến giếng. Trước đây, có tiết giày ở đầu giếng. Tôi múc một xô nước giếng mát. Sợi dây thường được quấn quanh gạc. Cách lấy nước cổ xưa này, nhiều em bé trước màn hình có thể không nhìn thấy. Charlie mang một xô nước và đổ vào nồi. Vào thời điểm này, vợ ông xếp những chiếc bánh kết nướng gọn gàng lại với nhau. Cắt mì bằng dao. Đổ vào nồi hấp. Charlie đã hoàn thành mọi việc lặt vặt. Chơi với chó trên tuyết. Leighton Fowler thích cắm trại trên tuyết để thoát khỏi sự hối hả và nhộn nhịp của thành phố. Bất cứ khi nào có thời gian, tôi sẽ lái xe lên núi, tìm một địa điểm cắm trại phù hợp. Cắm trại trên tuyết. Chuyến đi này tình cờ diễn ra vào lúc có trận tuyết rơi dày. Sau khi Tiểu Hoa đến khu cắm trại, tôi ngẫu nhiên chọn một khu vực bằng phẳng. An Yên xa xa, hoàn toàn không có khả năng. Những nguy hiểm xảy ra được xem xét. Với thân hình gầy gò của mình, lấy lều và túi ra khỏi xe. Công việc kinh doanh. Tuyết đang rơi ngày càng dày hơn. Bạn có thể làm điều đó. Cố định. Công ty có thể làm được điều đó. Để ngăn chặn gió mạnh thổi nó xuống. Với một nền tảng vững chắc, lều bơm hơi hoa nhỏ nhanh chóng nâng lên. Bởi vì sự lựa chọn địa điểm cắm trại, yếu tố tuyết không được tính đến. Vừa hoàn tất thiết lập, khi sự sắp xếp đã hoàn thành được một nửa, có nguy hiểm ở ngọn cây. Tuyết rơi và cành cây đập trực tiếp vào lều. Chiếc lều bị biến dạng. Bông hoa nhỏ bé đã cố gắng hết sức nhưng không tìm thấy. Sau đó tiếp tục làm việc trong tuyết. Nước sông chảy nhẹ nhàng. Tuyết rơi ngày càng dày hơn. Tiểu Hoa lau sàn trong lều. Mọi việc đang diễn ra theo đúng kế hoạch. Chuẩn bị cắm trại. Nhưng tuyết dày vẫn đè bẹp lều. Tôi đã hối hận vì đã chọn một nơi trống lúc đầu. Đất bằng phẳng không có cây lớn. Nhưng tính cách của Sâu A có vẻ như ngay cả một con lừa cũng không thể kéo nó. Tôi không biết phải làm sao để sửa chữa lỗi lầm sau khi đàn cừu đã mất. Tôi đã đến vùng nông thôn Phan Tiên Găng. Cuối cùng, với những nỗ lực bền bỉ của mình, dựng lều lại đi. Những người làm việc chăm chỉ thường gặp may mắn. Nhưng bông hoa nhỏ dưới tuyết bên ngoài rạp chiếu phim công cộng mặn. Tiểu Hoa không cần phải lo lắng về lều nữa. Sẽ bị nghiền nát lần nữa. Sau khi làm xong một chiếc giường lớn, tôi cũng trang trí ngôi nhà bằng một số đèn màu sắc. Những bông tuyết đang rơi xuống từ bầu trời bên ngoài. Những bông hoa nhỏ trong nhà luôn bận rộn. Dưới sự sắp xếp cẩn thận của anh ấy, lều đã có sự ấm áp của ngôi nhà. Chúng ta hãy quay lại với mong muốn của Charlie và vợ anh ấy. Tôi hy vọng vợ tôi sẽ phục vụ món mì nóng hổi này. Hình ảnh. Đây không phải là một đĩa gà lớn sao? Khi thức ăn được dọn ra bàn, bạn có thể làm điều đó. Bắt đầu ngồi vào bàn. Bạn có thể làm điều đó. Những ngày bình thường luôn buồn tẻ. Nhưng thực sự sống tốt mỗi ngày. Trân trọng mọi thứ ở hiện tại. Hoa nhỏ thì tốt. Đó là sự quyến rũ âm thầm phát triển trong mỗi chúng ta. Lực lượng. Lúc này Tiểu Hoa đã sắp xếp xong mọi việc. Tuyết bên ngoài đã ngừng rơi. Tiểu Hoa chơi với chú chó của mình ở ngoài trời. Khi bầu trời dần tối dần, Tiểu Hoa trở về nhà. Bạn có thể làm được điều đó. Đã lắp đặt một lò sưởi hoành tráng để cải thiện nhiệt độ trong nhà. Cô hành thẳng ra từ lỗ độc quyền.
Ví dụ, lắp đặt một hệ thống thông gió tốt, Tiểu Hoa dùng củi khô nhóm lên ngọn lửa dữ dội. Với sự ban phước của ngọn lửa lò sưởi, nhiệt độ bên trong nhà đã được cải thiện đáng kể. Tiểu Hoa hơ nóng một lọn tóc cạo trên lò sưởi, đang chờ đồ ăn ngon được mang ra. Nghỉ ngơi trên giường, sớm, mùi thơm của nước dùng cháy lan tỏa khắp cả túp lều. Ngay khi tôi lấy nó ra, nó đã bị cháy. May mắn thay, nó vẫn có thể ăn được. Tiểu Hoa cắt túi nước sốt đầy ắp sự thèm ăn. Ngồi bên lò sưởi ấm áp, anh ấy bắt đầu khoảnh khắc khoe khoang của mình. Không khó để thấy từ biểu hiện hài lòng này. Nhiệt độ vừa phải. Sau khi ăn no, bông hoa nhỏ tắt đèn, nằm trên chiếc giường lớn ấm áp và thoải mái. Đã ngủ ngon lành. Vô Địch quen ăn một mình, lại mang bếp lửa, tôi để núi xanh nước xanh. Chọn một nơi bằng phẳng có tầm nhìn rộng. Ngay lập tức, không che đan. Một ngọn lửa bằng gỗ khô được thắp lên trong lò sưởi. Chiếc rìu chiến bên cạnh bếp lò. Đây là món ăn chính được nấu trong ngày hôm nay. Diva đặt một hòn đá vào bếp. Công việc kinh doanh. Bởi vì đá mất nhiều thời gian để nóng lên. Vì vậy, đôi khi Diva nằm bên bờ sông để tắm nắng. Đôi khi tôi ngồi bên bếp lò và tập một số bài tập, để dành thời gian vui vẻ kiếm được một cách khó khăn. Nướng dưới lửa than lớn. Đá chuyển từ màu xám sang màu đen. Mặc dù cô ấy trông không béo, nhưng hãy đặt miếng bít tết tomahawk lên đó. Mỡ từ bít tết. Chẳng mấy chốc, viên đá đen đã được ngâm trong dầu và bốc hơi sáng rực. Trong ngọn lửa rực cháy, nước thịt bò tràn ra. Kết cấu của thịt bò cũng bắt đầu trở nên rõ ràng hơn. Một người đàn ông ăn một mình trong vùng hoang dã quanh năm, lấy ra một chai nước có ga, đổ lên thịt bò đang sôi sùng sục. Ngọn lửa cháy cho phép thu hoạch thịt bò nhanh chóng. Nắm lấy nước thịt bò. Sau khi rót một chai đồ uống, màu sắc của miếng bít tết cũng trở nên hồng hào và mềm mại. Đá cũng chịu tác động của sự chênh lệch nhiệt độ, đập vỡ Diva và ném nó xuống sông. Ông già này thực sự biết cách chơi trò vượt sông và phá hủy cây cầu. Lúc này, miếng bít tết chỉ đạt độ tái vừa. Eva đun một cái nồi sắt trên bếp, cho miếng bít tết vừa chín tới vào chảo và nướng ở lửa vừa. Để thịt bò nướng trong thời gian dài, trở nên cháy và mềm. Khi bầu trời tối dần, bít tết nướng cuối cùng đã ra khỏi nồi. Một cái bát đặt bên bếp ấm, cầm một chiếc rìu chiến khổng lồ ở cả hai tay. Ăn thật ngon miệng phải không? Không, tôi phải đi mua mì ăn liền. Nó thực sự làm tôi đói và tham lam.